In translation, Chinese translation. Okay, very good, as usual. All right. How was your day? Everything okay? Not too hot? Good thing that Master Xianqie managed to have some air conditioners working. And Sean and Chris, there was the three amigos got the ACs to work. So thank you very much. They've been at it for the last 2 weeks, and all right. Does anyone have any questions? Yes, Billy. Another diploma for Helen. So they got the diploma to prove that Helen actually graduated from kindergarten. Okay. No, you can keep the diploma. I don't want the diploma. Thank you very much. Very kind of you. First of all, let's finish have some unfinished business and keep on wanting to talk about it, and we keep on forgetting. Yesterday, I wanted to finish answering the question that was asked the day before yesterday. That is, what is the difference between the samadhi that you have when you're working versus the samadhi you have when you recite the Buddha's name? Muốn nói về cái trả lời câu hỏi mà 2 ngày trước hỏi mà chưa trả lời kịp, là cái khác biệt giữa cái định khi mình nhập định khi mà mình đang làm việc, hoặc cái định mà khi mình niệm Phật nó khác chỗ nào? In general, the two major classes of samadhis. Thường á, thì cái định nó có 2 cái loại tổng quát: samadhi in movement and samadhi in stillness. Cái định mà khi mà quý vị nhập định, khi mà cái định mà trong cái động, cái định trong cái tĩnh. So two kinds of samadhis. All right. So when you recite the Buddha's name, you can enter either type of samadhis. Lúc quý vị niệm Phật, quý vị có thể nhập vào cái định của tĩnh hoặc cái định của động. All right. So for example, when we circumambulate around the Buddha hall and you recite the Buddha's name, quý vị đang đi nhiễu xung quanh cái Phật điện. Okay. If you enter samadhi, typically it's samadhi in movement. Lúc đó quý vị phải nhập được cái định trong cái động, so that you're still able to walk, okay, without bumping into the person in front of you. Từ lúc đó quý vị đi nhiễu nhưng đều vẫn được nhập định trong cái động, thành có thể tiếp tục đi nhiễu niệm Phật mà không có hút vào cái người đi trước mình. Okay, it's a type of samadhi that you're able to enter, enables you to function normally. Cái là định giúp quý vị hoạt động như thường được. Okay, versus when you sit down and you recite the Buddha's name, ngược lại, quý vị ngồi xuống, quý vị tụng niệm Phật, and sometimes you may like whoop, what happened? You came back and like if you blanked out, you didn't know where, you weren't even aware you were reciting Buddha's name even. Did any of you have experiences? Như khi vị ngồi niệm Phật đó, hoặc là lúc mà ngồi xuống đang niệm Phật, cái phần ngồi xuống niệm Phật thì bỗng nhiên giật mình, nói ủa tại sao mình ngủ gật hoặc là mình làm gì đó mình không biết mình làm gì, mình không biết mình niệm Phật luôn nữa. Có không? Anyone? No? 2 or 3 people? Very advanced. 4 people, 5 people. Mấy người còn lại là kể như quý vị phải tu nhiều năm nữa. The rest of you are horrible. Practitioner.
Yeah. Yes. How do you distinguish falling asleep when you recite and sit and then enter samadhi? Usually you cannot tell yourself. And your neighbor usually can tell better than you. Okay, they say, you were snoring. Thì cái nó không khác. There's a slight difference. When you sleep, you wake up, it doesn't do much. But if you enter samadhi and you exit samadhi, you have a burst of energy. Nếu như cái vị ngủ á, mà thức dậy thì thường nó chả có gì khác biệt nhiều. Nếu như mà cái vị nhập định, như khi mà xuất định đó, thì bỗng nhiên cái năng lực mình nó mạnh dễ sợ lắm. Okay, so the proof, if you enter any type of samadhi at all, okay, cái vị mà muốn biết là mình thiệt sự mình có nhập định là không đó. Okay, is that when you participate in these four chis, vì nhập mấy cái Phật thất như vậy, okay, and you keep on going through the whole day, morning ceremony, and so forth, bắt đầu về công phu khuya rồi cúng ngọ này nọ, and then certainly after 1, 2, 3, 1 day or 2 days or 3 days, like the sutra says, okay, rồi cái gì bộ nhiên làm giống như trong kinh A Di Đà nói đó, 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày nữa. All of a sudden, your voice is stronger than before. Anyone happen? Happen to anyone? Mình niệm Phật, mình theo cái Phật thất 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày như kinh A Di Đà nói đó, bộ nhiên cái giọng này nó mạnh hơn nhiều, hơi nó mạnh hơn nhiều, nó dài hơn nhiều. Okay? That's a proof you enter samadhi. Đó là bằng cớ cho cái biết là mình nhập định. Questions? Yes. Động tĩnh với lúc động tĩnh với nhập định nó cũng tăng cái sức mình lên. Lúc mình niệm Phật á, chẳng như khi mình đi diệu như vậy, mình niệm Phật như khi mình nhập cái định mà tỉnh đó, là mình cứng lại luôn, đứng đi một chỗ luôn, là cái định trong tỉnh. Còn nếu mà lúc mình niệm Phật mà đi được như thường đó là niệm Phật mà định trong cái động. So for example, I clarified for her. For example, if you're walking, you're circumambulating, reciting the Buddha's name, and you enter samadhi and you freeze, that's a samadhi of stillness. You freeze. Okay? Whereas if you enter samadhi, you still continue to keep on walking, that's samadhi in movement. It doesn't matter which, as long as you enter samadhi, it's a good thing. This is what it's designed to do. Không cần biết là tĩnh động, mà cái vị nhập định là tốt rồi. Alright? Questions? Yes. Let me think. Ask a question that's kind of easy to answer. This question will take at least a year to explain to you. How? 谢谢。Beautiful. I'm not done yet. Let me elaborate a little bit more. So what is the difference between the samadhi in movement and the samadhi in stillness? Nói chưa xong. Cái định trong cái đồng với định trong cái tĩnh nó khác nhau chỗ nào? The samadhi that in motion, like when you are working, okay, cái định mà trong lúc cái vị đồng đó, chẳng như cái vị đang làm việc đó, okay, you swinging a golf club, đang chú tâm mà đánh golf, or playing or serving in tennis, hoặc là đánh tennis, okay.
You can enter samadhi in motion, like those professionals, Roger Federer, Djokovic, Nadal. Okay, they have that samadhi in motion. They train to do that. Những cái người mà bên chuyên viên mà gì đó thể thao đó, mấy đánh tennis hoặc là này nọ, họ có những cái người tâm lý học gia dạy cho họ cách nhập định, cách thiền để họ vào cái định, họ phát triển cái định lực để khi họ đấu thì họ có lợi hơn cái người kia. Okay. So these professional athletes receive professional training from the psychologists. Actually, there's some people who specialize in that, I believe, and make a fortune doing that. In training these people to develop samadhi power. If they were to go to a Chan class, it would be a lot cheaper and a lot better, a much higher level of samadhi, but they don't know that. Okay. So they can enter samadhi while they swinging a golf club. Okay, either by training or by blessings. Thì chẳng hạn như người ta nhập cái định là tại vì nhiều khi ta nhập định được là tại vì ta luyện cái công phu để nhập định, hoặc là tại vì ta có phước ta nhập định tự động. If you have the blessings, you enter samadhi automatically. And that samadhi, when you're in motion, in motion, is a shallower form of samadhi. Thì khi mà cái việc nhập định mà động thì cái định đó nó càng hơn. Whereas the samadhi in stillness is a lot deeper. Cái định mà trong tĩnh đó, nó sâu hơn nhiều. That's why you freeze. Okay? You disconnect with the environment. Tại cái định mà tĩnh là quý vị, that's why you don't even remember what you did. Thành lúc đó quý vị biết là cái định nó tĩnh là tại vì cái vì xuất định một cái bụng nhiên không nhớ. Maybe an hour passed already. 45 minutes passed and you don't even know, have no notion of time. Nhập định, khi xuất định cái vị bỗng nhiên không biết một giờ vừa qua, 45 phút vừa qua không biết làm gì không biết nữa. Cái đó là cái loại định tĩnh đó. Mình không biết luôn nữa. Thành ra mình bị thoát ly cái hoàn cảnh, cái môi trường của mình. Okay, you blank out. That's a deeper form of samadhi. Yes? Okay? So then the natural question is, why sometimes motion, why sometimes stillness? Tại sao, cái câu hỏi là tại sao nhiều khi là mình tĩnh, nhiều khi mình động? Right? My Master YongHua, he used to tell his story. Ngài Tiêu Hoa ngài kể câu chuyện này. You know, my Master doesn't have a driver's license. Ngài Tiêu Hoa không có bằng lái xe. And everywhere he went, he would have someone driving him in a beat-up car. Okay, a car is so old and so ugly and so embarrassing to look at. Yeah. Ngài Tiêu Hoa đi đâu, ngài cũng có một người đệ tử chở ngài đi chiếc xe, một xe cũ rích rồi, xe gì đó, bị bột chệt hả, something like. What's the Vietnamese word for that? Tiếng gì? Bò ệt, xe bò ệt. He's very proud of it. He is everywhere. He never drives a fancy car like an Audi S5 or something. Never. Ngài Tiêu Hoa lúc còn sống không bao giờ đi mấy cái xe ngon lành hết. He insists on that. And so he's totally at the mercy of his disciple. Thành ngài đi đâu có người đệ tử bên Nam lái xe đi. Okay. So he keeps on he telling me one day he said, you know, hey, you better drive careful, you do not enter samadhi, you hear? Hay tiếng nói nó dặn cái ông sư đó, nói là ngày nay con lái xe cẩn thận, đừng có nhập định giùm thầy nghe con. Because this guy apparently is really like to meditate. So he feels like I need to enter samadhi everywhere I go. So if he blanks out,
Gonna be big problems. Mà cái ông này á, ông sư này là ông thích thiền dễ sợ lắm. Thành ra mà ông này mà ông lộn xộn, ông nhập định mà cái loại tỉnh một cái là chết, hai thầy trò chết với nhau đó. Thầy Thiên Hóa cái nhắc hoài sẽ do not enter samadhi, you hear? không được nhập định nghe chưa? Nó nhắc như vậy rồi. So what is the difference? Difference in you. Why sometimes you enter stillness, sometimes you enter motion, in movement. Tại sao như khi quý vị nhập cái định mà trong cái định động, tại cái tâm quý vị nó muốn. You respond to your environment. That monk, I was about to use a word I should not use because he's more senior than I am. That monk didn't know any better. He said, I meditate, therefore I should enter samadhi. No, sir. You can enter samadhi while driving. It's a samadhi of movement. Okay, you still can drive. But you don't disconnect from the road. Okay, that's all. Thành ra cái tâm quý vị nó tự động nó quyết định. Tại cái tâm mình nó sáng thì mình biết là trong cái hoàn cảnh mình cần làm cái chuyện này. Thành mặc dù mình niệm Phật nhưng đều mình có nhập định đi nữa, cái định nó sẽ không thể nào định tĩnh được. Ok? Nói giảng quý vị biết là đừng có sợ là nói niệm Phật bây giờ con có công phu niệm Phật rồi bây giờ con sợ không dám lái xe, không dám niệm Phật nữa. Tại sợ nhập định một cái là hút xe phiền lắm. Okay, that's why I explained it so that the people who train to meditation or chant or reciting Buddha's name do not need to be afraid. They will enter samadhi and have an accident. Okay. Does it help? Okay. I'm buying time too. Yes. So you can learn how to control either way? It's natural. You don't need to learn to control. Because that guy is crazy. To him, you need to enter samadhi. It's nonsense. Tại cái ông sư đó tầm bậy, ông hiểu, ông nghĩ, ông cứ nói là tôi thiền, tôi luyện võ, tôi phải nhập định. Đâu có đâu. Why do you meditate? You meditate so that you can serve others better in our world. Cái thế giới chúng tôi đó, là tập thiền, tập niệm Phật để mà phục vụ cho người khác hữu hiệu hơn. That's a mindset we have when we practice chant, when we practice reciting Buddha's name. Cái tâm mình khi mình thiền, mà học thiền, mình luyện niệm Phật là để mình muốn phát triển khả năng để mà phục vụ người khác, chứ đâu phải cho mình đâu. Đâu phải you don't do meditation to enter samadhi. That's not meditation. Okay? So that's why he lost track of the purpose. He has a big boss behind him. All you think of is himself. That's why the boss is worried. Nên cái ông đó chở sư phụ mình đi, đại sư phụ, ông chỉ nghĩ tới mình ổng không à, ông chỉ muốn nhập định thôi, không nghĩ tới sư phụ ổng á, vẫn chưa hiểu pháp, tại sư phụ phải dạy. That's why my master had to remind him. He still didn't understand the Dharma yet. Okay? I don't think he's a monk anymore. People like that don't last very long. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, ma'am. The Buddha, when you chant Buddha's name, like doing ting, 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 something like that, right? Well, sometimes why is it slower, why is it faster? Tại sao niệm Phật lúc chậm lúc nhanh? I don't know. That's what the Chinese do. That's what we do. Người ta làm như vậy mới giúp mình làm như vậy thôi. You don't like it? Yes? 你知道吗？为什么？
I, She said, because if you recite at the same tempo, people might doze off. might doze off. It says that if you recite at the same pace, people might doze off, especially after lunch. Nói là ăn trưa xong một no một bụng đó mình tụng đều đều như vậy, ta sẽ ngủ gục. Anyone else? It's to help you concentrate. Nó lè thành nó bớt cái vọng tưởng. Vọng tưởng nó chạy vào không được. Nó khó chạy vào, mình tụng lè đó, vọng tưởng nó vào không được. What happens is you recite like a crescendo, you recite faster and faster and faster and faster and faster, supposedly. Even though sometimes they recite, I notice my students, sometimes they go fast and then they take a breath and then they slow down again and they go fast and they take a breath and slow down again. Okay, you're supposed to do a crescendo. Okay, you're supposed to increase faster, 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 faster. Or sometimes some people hit the drum that's the thing there. They go faster and then they get the hands get tight, so they slow down a little bit, and then they miss the beat here, miss there, and then pretty soon they go back to slow, and then they build up, and they you know. So it's like up down constantly. It's not supposed to be like that. That's why people are confused. I was confused. Like, you want me to go fast or slow? Okay. So actually it's a crescendo. You build faster and faster, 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 and then the last 2 minutes, it's very fast, and you stop. Because if you go fast for a long time, people get tired. They run out of breath. Yeah. Thì ra là mình tăng cái tốc lực, nó lè từ cái 2 phút cuối cùng đó, nó lè nhất, rồi mình ngừng lại. Okay, and what happens, a lot of people experience that when you recite that fast and you stop and you go into the silent recitation, it's much easier for them to concentrate. Cái đó là một cái phương tiện người ta có nhiều người khám phá rằng nếu mà tụng lè như vậy xong ta ngừng tụng lại, ta vào cái chỗ mặc niệm đó, không ra phát tiếng nữa đó, không ra phát âm thanh nữa đấy, thì lúc đó có nhiều người ta cảm thấy là ta chú ý dễ hơn, niệm Phật dễ dàng hơn. That's the idea behind it. Lý do chính là vì vậy đó. Okay? Anyone else? Yes, ma'am. Are you talking to me? You're talking to yourself. Are you talking to you or are you talking to me? For the third time, are you talking to me so that I can hear what you're talking about, or are you just talking to yourself? When I do YongHua, I cannot recite that fast. So I cannot do that slow to fast recitation. So I just try to keep it at one pace. Is that okay? No, you're supposed to increase the speed. It's a crescendo. Go faster, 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 faster. In musical notation, a crescendo. You go, it's a V, crescendo. You cannot recite fast? I cannot recite that fast. Really? It's the first time I hear someone talk like that. The fact is that you can recite even faster. You can still recite faster. It's you who's stopping yourself. It's a mental block. It's not physical. It's mental.
Cô nói với con tụng lệ không được, thầy nói không có cái chuyện đó đâu, tụng lệ là chậm, tụng lệ không được, cái đó chỉ là một cái óc cái vị nó nghĩ mình tụng lệ không được, không có cái chuyện đó đâu. You know, you have no speech impediment as far as I know. You still sound normal to me. Okay, I don't think it's a physical thing, it's a mental thing with you. Hai người này chắc là thấy không có vấn đề về cái cơ thể, cái cổ, cái họng, miệng lưỡi không có vấn đề gì hết á. Cái đó là cái tâm bệnh chứ không phải là cái gì cái cơ thể của mình. Anyone else? So today, so what happened is we're learning this Dharma here from the Chinese masters, and chúng tôi học cái pháp này từ mấy ông thầy mấy ông tổ sư người Tàu. So that is why that's a part of our phổ chi, cái công phu Phật thất mình đó. Instead of we do get up early to do a morning ceremony. Buổi sáng có làm công phu khuya. And then we recite the Buddha's name, rồi niệm Phật. And people get creative, and they said, you know, let's skip the morning ceremony, recite the Buddha's name, so that you recite more of the Buddha's name. Có những người ta thông minh, ta nói thay vì mình tới mình niệm Phật thôi, tại sao mình bỏ hết tất cả công phu khuya, mình chỉ niệm Phật thôi, mình phải niệm Phật nhiều hơn không? And that's what some people do that. And it's not. It shows that they don't quite understand that. And có nhiều người pháp sư ta chủ trương như vậy là tại họ không hiểu cái pháp môn niệm Phật. Because it's much better to follow the schedule here, because you will develop the skill to recite the Buddha's name better if you follow the way that these patriarchs train us. Okay. Thành cái vấn đề là họ không hiểu, chưa hiểu niệm Phật, tu tới nơi tới chốn, thành ra họ cứ chế cái mới ra. Thiệt ra họ cần theo cái phương pháp mấy ông tổ sư dạy, tổ sư tịnh độ dạy đó, thì cái hiệu quả cho chúng ta nhiều hơn nhiều. The patriarchs are responsible for providing the best methods for us to practice. Tổ sư, cái việc của tổ sư là phải truyền lại cái pháp môn tu luyện mà nó hiệu quả nhất cho chúng ta. Until you become a patriarch, you should not change a patriarch's teaching, training method. Thành trừ khi cái vị là thành tổ sư rồi, cái vị muốn chế cái pháp mới thì không sao hết. Còn cái vị mà chưa phải tổ sư thì không nên sửa cái pháp người tổ sư dạy lại cho mình. Does it make sense to you? Because that's why I have a problem with these people. I know that they change, they drop their Shrangama mantra, they shorten they even do away with the morning recitation and so forth. Even they even start to do things like walking, like Nam is left foot or something like that, Mo is right foot, and is left foot again, To is right foot again. And so when I first started 10 years ago, and people tried to teach me how to do the walking circumambulation. I said, this is what everyone is doing. Lúc thầy bắt đầu dạy tịnh độ đó, người ta nói là cái thông đạo rất là thịnh hành, người ta tu rất nhiều đó, là ta đi nam là chân trái, chân phải như đó, xong rồi cái đổi cái chân kia, mổ là chân mô là cái chân kia, rồi cái đổi nhau như vậy. So people walk around. And whatever the reason come up with, it's like you don't run to people and so forth. But it's funny how these people are so confused. Thì họ nói thầy tức cười lắm, tại vì người ta không mấy cái người tu họ tin một cách mù quáng dễ sợ lắm. They probably have all short Asian women or something. Because if you walk the same pace, a woman is okay, but you have an American or Pom Hyung Chunim here, and if he walks one step, it's like two steps of a short Asian woman. So it's all nonsense.
Thành ra mấy người cao mà đi mà một bước thì bằng người cụt chân nó đi 2 bước luôn, làm sao mà cái vị bắt người ta đi như vậy được. Thành nó cái pháp nó cồi quạng dễ sợ lắm. Okay, and I still see those. I see those people who train those places come to our temple. I can see where they come from right away. That group where you walk like robots. Mấy cái người mới tới chùa mà thì nhìn biết từ đâu ra, một cách nó đi bộ là thấy ngay chân nó cứng ngắc Okay, that's a wrong way of reciting Buddha's name. You don't do that. Niệm Phật như vậy là sai rồi. It's a wrong method. Remember, we've been talking about Dharma selecting I. You should recognize it's a wrong methodology. Thành mình cứ nói mà 2 bữa vừa qua mình nói là về cái trạch pháp nhãn, phải nhận ra cái pháp môn niệm Phật đúng là sai. If you ask me what is the right method to recite the Buddha's name, tôi hỏi là cái phương pháp niệm Phật đúng là gì đó. The way to answer that is you follow along, okay, the assembly, and then we teach you to recognize what you should not do. And eventually, in time, you're doing all the right things. There's no one answer. Okay? Thành ra cái trả lời cái đó nó khó trả lời lắm, tại vì thường cái trả lời câu hỏi làm sao cách phương pháp niệm Phật đúng là sao, thầy nói cái phương pháp đúng là mình nhập vào cái đại chúng. Ok, rồi mà học cái cách gì niệm Phật sai đừng có làm, từ từ mình sẽ còn lại chỉ là đúng thôi. So you keep on eliminating what you're doing wrong, and what's left is the right thing for you. Is that clear? Các vị hiểu không? Mỗi người niệm Phật nó khác. Each person, the way you recite is different. The way you walk is different. Okay. Nội cái đi nhiễu không, mỗi người đi nhiễu khác nhau. Mỗi người niệm Phật khác nhau. Okay. Thành mỗi người có cái cách dùng công nó sai. Each person does it wrong. We correct you. Thành người làm trật sửa lại cho đúng. Then you're doing it right. Thành quý vị cái phần còn lại là làm đúng. Does it make sense? That's all. There's no right way to do it. There's only wrong ways. You avoid doing the wrong thing. Cái đúng là mình đừng làm sai. Nó tóm tắt là như vậy. Does it help? It's not a good question, by the way. There's no right question. There's no right way to recite the Buddha's name. Cái câu hỏi là cái phương pháp niệm Phật đúng là gì thì câu hỏi đó là sai lầm. Không có phương pháp đúng gì hết đó, chỉ có phương pháp sai thôi. You don't learn about the right thing, you learn about the wrong things. Okay? There's no point in learning what's right or wrong. Thực sự không cần biết cái sai là đúng. All you need to do is learn how to enter the Buddha Recitation Samadhi. That should be the question. Câu hỏi nên nói là con không nên là nói là con niệm Phật nào là đúng, có đúng có sai, mà mình biết niệm Phật để mà nhập được niệm Phật tam muội mới là quan trọng. Okay. All right. One hard question per night, so don't ask me that. How do you enter the Buddha Recitation Samadhi? Yeah. That's for tomorrow night. Anyone else? Yes, ma'am. Thưa thầy, khi mà đi nhiễu có nhiều người là họ đi quá chậm rồi họ tạo ra một cái khoảng cách trước đó quá xa mà ở phía sau là bị stuck. Thì như vậy thì những người đó mình có nên nói họ phải đi đều keep pace với đại chúng. What happens a lot? And suppose someone circumambulates and walks slowly, and so now there's a huge gap between. I can think this person is her and the person in front of her. Okay? What do we do about that? What do we do? What to do? Many options. There's a lot of things we can do. Why are you laughing? I'm very serious.
He can bypass. Okay. Venerable Xian Tung says, walk around them. Nói cô Hiền Thông, cô nói là mình đi qua mặt họ. Okay. That's one option. Okay. Yes, Bosco. Can we have a Carpool lane, hoặc là có cái đường đi lẹ hơn. Okay. What else? What other option do we have? Let air out of their tires. Xì bánh xe nó. Yeah. Okay. Get them right. Teach them right. Okay. What else can you do? What? Recommend to sit. You know, nói biểu ngồi xuống đi. Or you know, or hit them or something. Yeah. Okay. What else can you do? Yes. Con đã thấy có một lần đó, con thấy thì có cái người ta chỉ họ một cái cho họ làm như họ tỉnh lên, họ đi bình thường, họ đi trong phòng. It says someone tap the shoulder and say, hey, move. And he help. Có những người nói, hey, thức dậy. Okay. What else can you do? What else can you do? Now, this is the time to ask me, what's the best way to deal with that? Thầy lúc này phải hỏi thầy cách mà đối phó mà tốt nhất với trường hợp này là sao? What's the best way? Let's take a vote. What's the best way? Number 1 or number 3? What is the best way? Yes, sir. I think we're not supposed to do anything. Just let them embarrass themselves. It says, don't do anything. That's option number 6. Okay? Nó đừng có làm gì hết. What do you think is the best? Tốt nhất là gì? What do you think? I think we should let go about the form and structure. Just stay focused on reciting. Stay focused? Clearly, never happened to you. What do you do when someone is so slow? Người ta đi chậm làm sao bây giờ? They ask you. You went to America, you learn about this chant, phổ chi here. Did you know you learn how to deal with these slow walkers? Huh? What do you do? Làm gì cô Quảng Ngân? Đệ tử Tiến Hóa. CTTB disciple. Yes? Yes, sir. Follow the pace. It shows you none of you understands how to recite the Buddha's name. You're doing all wrong. cái câu hỏi, cái trả lời quý vị chứng minh quý vị không hiểu phương pháp niệm Phật. Quý vị làm sai rồi. Clearly, the last 3 days you've been doing all wrong. Okay, we start over starting tomorrow. Okay, bắt đầu ngày mai lại. The last 3 days don't count. Okay. 3 ngày vừa qua là không có tính. Okay. Day 1 tomorrow. Làm gì? Mình chậm thì cũng chậm theo chạy chúng chậm thường nhanh theo chạy chúng nhanh thôi, chứ có vấn đề gì đâu. Người ta nói có vấn đề mà sao mà nó không có vấn đề gì đâu. Yes, ma'am. No, that person is walking so slow and there's a gap between her and I saw her every time this person comes to the temple. There's a gap between her and the person in front of her. That person, every single time there's a gap between her and the next person. Every single time she comes.
Cái bà này mỗi lần bà tới là chắc chắn là có cái khoảng cách là bà với cái người trước, lúc nào cũng có hết đó. Không, ta hỏi là tại cái cô này đi đó, it's not you. Cô mỗi lần cô đi nhiễu là chuyên môn giữa có cái khoảng cách rất lớn giữa cô với người trước, càng ngày nó càng dài ra. It's bigger and bigger and bigger. So what to do? Làm sao bây giờ? The answer is, câu trả lời gì? Keep reciting. Niệm Phật đi em. Keep reciting. What are you doing looking at someone in front of you? The instruction is follow the person in front of you. Cái pháp này, đại chúng này là quý vị đi theo cái người trước thôi. Is that clear? What we taught you is follow the person in front of you. Cái pháp dạy quý vị là quý vị đi theo cái người trước thôi. We didn't tell you đó, mổ, like a penguin. Okay, no. It's how just follow the person in front of you. And some people go follow. Some people. It's perfectly okay. Thành quý vị trong cái đại chúng mình á, con người theo cái mỗi cách khác nhau, which is makes our great assembly so much more fun to be here. Because we allow people to walk their own ways. Even those robots, we still allow them. We don't say anything. We watch it. Oh, look at that! Oh, look at that! Oh. We have a good time, regardless. Okay. So the instruction is very clear. You follow a person in front. We don't care how you do it. Sự thật là quý vị muốn làm cách nào cũng được hết á. And I know some, you talk about a woman walking slow. I saw a man go. Cái gì cứ than thì người ta đi chậm, thầy thấy cái người kia đi mình phải bước nhỏ như chân mèo vậy đó. Who cares? Yes. I saw a case like when they circumambulate and then a person start bowing every altar, and then And now the rest of them also bow to the altar. It's true. It's true. And the sad truth is, and today we have three important guests, senior monks and nuns from all the temples. And ngày hôm nay chúng ta tối nay nói pháp mà có 3 cái vị tăng ni từ rất là cao hà từ mấy chùa khác tới. You know, and we need to admit that only weirdos come to our temple. Có người khùng mới tới chùa mình thôi. Người bình thường không tới. Normal people don't come to our temple. Okay. So what to do? So is there a question? That person bows? Should we follow too? This is a beautiful thing about the instructions. Quý vị thấy cái câu cái lời dạy nó hay dễ sợ. One instruction: follow a person in front of you. Đi theo người trước thôi. Care how you do it. Không cần biết quý vị làm gì. Don't care. Nó là beautiful. Nó hay dễ sợ. Doesn't matter. You can walk like A Lũng. A Lũng walk and it. A Lũng goes away. Follow a person in front of you here. You see?
That's how he follows the person in front, the boy. Yeah. Yes. If somebody in front of you limp, you limp too? Limp what? Limp? No, you follow your own way. You can limp. You can, you can. It doesn't matter. Whatever you want to do. Or you went to Korea and her disciple twirled around, and everyone is frightened. Chúng tôi qua bên Đà Hàn á, cái đệ tử của cô ni sư này đi nhiễu mà xoay. And everyone's freaking out. Người đi sau ai cũng tái mét mặt mày hết. And she does it every single time. So we have to fix it because people were scared. They said, "Oh, this temple is too crazy for me." So you just follow the person in front of you. Just follow the person. That's all. And you have all kinds of obstructions. Chỉ theo đó không mà theo không được nữa. You get afflicted. You want to go past them. You want to let out tires on them. Remind them, hey, you doing it wrong. Huh? How could you walk like that? Huh? Have you respect for us? You are not the only person here, you know? Do you need more reason? Shall I go on? Quý vị thấy không? Ngồi đó mà phiền não. You get so afflicted. You say, oh, this is so wrong. Mình có bị phiền não không thể tưởng được. And that proves that the Dharma is working. Cái Pháp nó có hiệu quả. Because I told you, we're here to afflict you. You come here to get afflicted. It's working. It's working already. And people are still complaining. Yes. What if you're the in front of you? Then there's no one in front of you. It's not a problem. It's the Wayno then. And speaking of Waynos, the prior year, only last year, the Wayno walked so fast. You know, the other Chinese group, Nam, Mo, Mi, To, Pho. This woman here, Nam Mô A Di Đà Phật. She is so fast. And I try to tell her, this is my disciple, I try to tell her, only old people are here, and they can't even walk. Could we slow down a little bit? He said, yes, Master, you're right, we should slow down. And guess what? Nam Mô A Di Đà Phật. And pretty soon, I couldn't keep up with her. Pretty soon, she's right behind me. Năm ngoái thôi đó, cô Ngân không có mặt ở đây. Học đệ tử thầy này nói, cô làm ơn đi chậm chậm dùm người ta. Cô cái thói cô, thầy nói cô chậm chậm được không? Nó không, con không biết chậm là gì. Thầy nói chậm là thì cái chậm mà, thì nó chậm sao mà nó đi lẹ quá đi. Mà thầy cứ nhắc là nó, con biết không? Cái người tới niệm Phật của mình toàn bà già, bà bồ lão không à. Ta đi không được nữa. Ta sắp mổ tới nơi rồi. Thầy con đi chậm chậm dùm cho họ theo. Ok. Mà nó thầy cảm ơn thầy nhắc con 5 phút sau nó đi lại như thường. Cuối cùng thầy cố ý thầy đi chậm. Thầy không theo nó. So I decided to slow down and put a huge gap between me and the next person. I got so afflicted. Thầy phiền não quá đấy. Nói mẹ tức quá. Không đi theo nó. I refuse to go follow the person in front of me. Okay. And pretty soon she caught up with me. I said, and then she took, I can, because I turned the corner, I can look at her face. She goes, what do I do now? What do I do now? Thầy nhìn, nó tới nó rượt tới thầy rồi. Thầy lúc thầy mới liếc qua nó, đi ngang thấy được cái mặt nó. Cái mặt nó ngơ, nó cứ
nó cái phân vân, nó biết làm gì bây giờ. Tại ông thầy đi chậm quá đấy. Mình có mặt không được không? So she's thinking, should I pass him? If that person is slow, follow her. That's the answer. Don't do anything. Just follow her. Follow the instruction. Follow the person in front of you. Okay? Chỉ theo người trước thôi, đừng có làm gì khác hết. Yes. That's the only instruction. Yeah. And then pretty soon, yes. And then she says, what about someone who walks right behind you and recites so loudly? I like to repent. Thầy xin sám hối. Yes. I know who is you talking about. His name begins with a T. And you know, we all know who it is. Yeah. Okay. So what do? What if someone walks behind you and recites so loudly? Yeah. Yes. What do? Làm sao bây giờ? You just keep focusing. This is a challenge for you to focus on your own recitation. Ignore the sound. Lúc này cái vị trí. What happens when you recite the Buddha's name? Okay. I'm glad she brought it up. Thầy cảm ơn câu hỏi. Thầy muốn nhắc cái chuyện này. The way I teach you to recite Buddha's name is very important. Thầy dạy cách phương pháp cái vị niệm Phật rất quan trọng. You listen to your own recitation. You ignore everything else. Mình chỉ lắng tai nghe cái âm thanh của mình thôi. Okay? Whatever your neighbor is reciting behind, above, back, behind or in front of you, doesn't matter. Người ta niệm sao, trước mặt mình sao, sau lưng mình sao, mình cần biết, mình chỉ chú tâm cái âm thanh của mình thôi. Listen to your own sound. It's called One Yin Door. Cái này là quán âm. Okay? You listen, you pay attention to your own recitation only. And you begin by listening to your own sound. Okay? Cái này cái pháp niệm Phật mà quán âm có nghĩa là cái vị chỉ chú ý đến cái âm thanh của mình thôi. You only pay attention to your sound, no one else's sound. Okay? Yes. Or when you do a silent recitation, how do you listen to your own sound? Lúc mình ngồi mặc niệm sao mà nghe âm thanh của mình bây giờ? You can. The sound becomes mental. You can hear it up here. No longer through the ears, but your mind can hear the sound you're producing. Lúc cái vị mặc niệm đó, thì cái vị chú ý thì cái âm thanh đó, cái óc cái vị nó nghe được cái âm thanh, không cần lỗ tai, nó tự động nó nghe cái âm thanh của nó. You can hear your own sound in your mind. It's very commonplace. You recite, you pay attention tomorrow you see, just pay attention to your own sound, that's all. Thì nghe âm thanh của mình thôi. All right? Does it help? This is one very important way to learn to recite the Buddha's name. Đây là một cái phương pháp niệm Phật rất là hay. Very, very effective.
Okay, it makes it much easier for you to enter samadhi, để quý vị dễ nhập định hơn. Alright. So in conclusion, cuối cùng kết thúc, if someone walks that slowly, okay, and holds up everyone, none of your business. Just follow that person and let someone else get afflicted. Thành người ta đi chậm, mình chỉ theo người ta thôi, không phải chuyện của mình. Okay? Tại cái phương pháp là chỉ theo người trước. So the methodology, you follow the person in front of you. That's all you do. And if the person behind you gets afflicted at you, it's not your problem. Người đi sau mình mà phiền não với mình là không phải chuyện của mình, kệ người ta phiền não, kệ người ta. Okay? Nó giản dị như vậy, đừng có suy nghĩ, don't think. Just don't get afflicted, that's all. No matter what, if that person walks slow or recite too loudly, do not get afflicted. Okay? Họ đi chậm hoặc là tụng sai hoặc là tụng lớn quá, or they forgot to take a shower. Okay? Don't get afflicted. Mình có cái ngày đó quên tắm, mình không có phiền não. That's the objective. Okay? You do not get afflicted. Không được phiền não. That's all. And if you follow that process, naturally you will enter samadhi. Quý vị làm người tự động sẽ nhập định. It's natural. It's the beautiful thing about this particular type of practice. Cái phương pháp nó rất là hay. Okay? You don't need to understand. Quý vị không cần hiểu. You follow the recipe, you will enter samadhi. Quý vị mà theo cái phương pháp làm như vậy, quý vị sẽ rất dễ nhập định. It's very, very clever. I could explain it to you, and I tried the prior years to teach you, and I demonstrated to you, I give you a shortcut how to enter samadhi because it's based on this methodology. Well, I don't care to do that anymore because it's natural. I want you to experience a natural way of entering samadhi. Quý vị chỉ cần theo cái phương pháp như vậy, theo đại chúng thôi. It's much more important for me to teach you to follow the assembly. That's what we're training you to do. Theo đại chúng thôi, tự động sẽ nhập định. Then you enter samadhi naturally. Tự động. Don't have to think about it. Không cần suy nghĩ. Don't have to try. Không cần phải cố gắng nữa luôn. Chỉ theo thôi. When you follow, meaning you don't try anymore. You just, what do? You, two words. Don't quit. That's it. You don't quit. Đừng có bỏ cuộc. Chỉ theo người trước thôi. Bất cứ chuyện xảy ra mình chỉ theo người ta thôi. Đừng có viện cớ mà bỏ chạy ra coi thử là cái nồi nó sôi chưa nữa. Hả? That's simple. Nó giản dị như vậy đó. And if you do that, the nature of the process will clear your head. Nếu quý vị làm như vậy, tự động cái óc quý vị nó sẽ trống ra và quý vị sẽ nhập định. Then you enter samadhi. And this is the beautiful way of the Buddha Recitation Method that Chan doesn't have. Đây là cái phương pháp thiền, niệm Phật mà bên thiền tông không có. Niệm Phật mới có thôi. This is so clever. Cái hay dễ sợ. If you do that, you will enter samadhi. Cái việc làm như vậy sẽ nhập định. By brute force. And that is why, by the way, thầy nói cái vị biết là tại vì cái phương pháp nó hay quá đây. Thành ra, even though the other groups, they do it wrong, mặc dù phương pháp làm trật. Đó, mổ, that's the wrong way. Okay? And yet they still enter samadhi. Mặc dù nó tu trật, nó vẫn nhập định được như thường. Thành nó tưởng nó làm đúng. That's why they thought they're doing it right. Okay? Cái đó tai hại nó. It's very dangerous because they achieve good results from a wrong methodology. Therefore, they believe in the wrong stuff.
and they stuck. Vì có được kết quả tốt, khá tốt, nhờ phương pháp sai lầm, thành ra bị kẹt cứng. Nó còn tai hại, rất là tai hại. Tụi nó kẹt dễ sợ. Cả lũ thầy trò kẹt cứng với nhau ấy. Master and pupil, they're all stuck. The teacher has not improved for decades. Yes. Any other questions? Yes. Đi như vậy thì không đi những cái lưng của người trước mà đừng chú ý đến những cái xung quanh. Do you look at the person in front of you, her back or his back? Or should I look at the shoes? Mình nhìn cái lưng người ta hoặc là nhìn cái giày người ta? Or the socks, hoặc là cái vớ người ta? Sao mà hỏi khó dữ? Why you keep asking such hard questions? I don't know how to answer. Thầy trả lời cái này không được á. Yes. Oh, I thought he's raising hand. He's just waving the alung. Chẳng dễ sợ. This is very serious Dharma. He said. Nói đại pháp, vôi tay nít, trời đất ơi. Yes. Thưa thầy, khi mà ngồi niệm Phật mà buồn ngủ có phải chống lại cái giấc ngủ không, hay là cứ ngủ đại? What happens when you are reciting Buddha's name and then you feel sleepy? Do you fight it or you fall asleep? How do you answer this? Làm sao trả lời bây giờ? I never had this type of question before. Chứ ai hỏi chừng đấy. Americans are too much. Mấy người xứ Mỹ này quá tự do này. Too much freedom. No respect for the teacher of the Dharma. Không có phục thầy, không nể cái pháp gì hết. You don't have no respect for the great Dharma. Cái đại pháp mà không có kính trọng gì hết. You still fall asleep. Thầy dạy truyền đại pháp xong vẫn ngu gật như thường. Yes. What do you do? Yes. I think we should fight it, and it will go away in 5-10 minutes. 5-10 minutes? Ask Xian Jie. He's been fighting sleeping for the last 10 years. The sleepiness comes like every other hour or so. So you fight one, and then it let you alone, and then you come back later. People are so creative. I can see how. What do you do? Yes. Just open your eyes. Open your eyes. Prop it open. Cạy mắt ra. Yeah. Tape it. Dán mắt lại. What do you do? Yes. 怎么办? She has. She says you should sneak out to your car, sleep for a while, and then come back. Mình trốn ra xe ngủ một giấc. Make sure when you do it, make sure you open the window. It's very hot. Nhớ mở cửa, nóng. You don't understand at all, tôi giờ có hiểu gì hết à.
You don't. You meditated for 10 years, 20 years, 30 years now. Learn from the Wei Yang Chan master, and you still don't you know. and you still don't understand. Cái vì thế học thiền biết bao nhiêu năm, suy niệm 30 years. Pumhyum suy niệm 40 years. How do you do when you're sleepy? Buồn ngủ sao bây giờ? You sleep, that's meditation. He agrees with you. No, that's Hinayana. Be guy. Trapped him, tricked him. Here's what happens when you meditate and you feel sleepy, right? Đang thiền mà buồn ngủ. Ever happened to you? Everyone. Everyone, yes? Thiền mà buồn ngủ. And so people say, "Oh my God, I should not sleep. I must fight this." Cái người tại vì thầy nhắc tao dạy tụi bay 7 cách khác nhau. See, I taught them. The Buddha taught you. I gave you a sutra from the Buddha. It says the Buddha taught you 7 different ways to fight your sleepiness. I taught them already. One of those chant sessions. Mấy cái lớp thiền nó mấy năm trước thầy dạy rồi, nó là Đức Phật dạy có 7 phương pháp để mà kháng cự lại cái buồn ngủ. Okay, you stand up, you spray yourself with water, you go wash your face, đứng dậy hả? Đứng dậy, đi rửa mặt, đi uống nước này nọ, uống trà này nọ. Okay, you do all those things. Or you can press here, right here, it hurts. Okay, ouch. Okay, bấm này. The pain will wake you up. Okay, or you go like this. It hurts. Bấm ngón tay này. Okay. It hurts. It hurts. You could take a toothpick as well. Họ lấy tâm sâu vào cái ngón tay mình á. Like a Japanese do. Zen torture. Huh? You can do all those things. Okay? That is Hinayana. Đó là Phật dạy cho cái tụi nguyên thủy. What do you do? What does Mahayana do? Like Buddha says, when you're tired, sleep. No! Here's what happens. You're meditating, right? You're meditating. And the thought says, I'm tired. I feel sleepy. Yes? Is that what happens to you? Có phải không? Khi vị đang ngồi thiền ngon lành dễ sợ, cái cuộc ân ngân gửi tư tưởng, mệt quá. Phải cô Quang Ngân? I watched her, by the way. I'm describing what happened to her. Đi chóc cái cô này. She sits right there. The first 5 years, chán chi. năm cái năm mà thiền thất đầu tiên cô tới tu là bữa nào thầy quan sát cô sau buổi trưa. Right after lunch, I would observe her. And that's what she did. Lúc nào ăn trưa xong cũng vậy. So what happened is that the thought arises, I feel sleepy. Cái tư tưởng nó khởi lên. Tôi buồn ngủ quá. Yes, just me. I'm sleepy. I feel sleepy. Huh? And then what do you do? So, you know what I just demonstrated to you? I feel sleepy. I feel sleepy. I feel sleepy. You are reacting to that thought.
quý vị đang theo cái tư tưởng đó hù xuống. Okay, it's called an affliction, đó là cái phiền não. So you can fight it, mình đấu nó cũng được. You can stand up, spray yourself water, okay. Or you concentrate harder. Hoặc là mình chú tâm hơn nữa. Thay mình chạy theo tư tưởng đó, mình chú tâm vào cái niệm Phật, cái hồng danh Phật nó còn mình gồng lên để chú tâm đó. So the better way is increase the intensity of your recitation. Okay? So you're fighting and yet you're not fighting. That is chant. Mình đấu mà mình không đấu. Còn if you go like this, you're fighting. Okay? You're nurturing your asura nature. You keep on fighting and fighting and fighting. And you go home and you fight with your husband. Because that's what you do. You go to meditation, I'm going to fight, I'm going to fight, I'm going to fight, ouch! And you bring that home. You keep on fighting. Mình đấu là cái vị tạo cái thói quen đấu. Okay? I prefer that you concentrate more. You aware that you're sleepy. And that thought there is a motivation for you to concentrate harder, more intensely. Cái vị chú tâm nhiều hơn một tí. What happens to the people who fall asleep is because they say, oh, I would like to sleep. Some people or some people có người cái tư tưởng khởi lên là bật tới bật lui hoặc là chống cho dừng lên để mình ngồi xong hả vậy hả. Okay, you're fighting. Okay, concentrate. You realize you're sleeping, and as long as you're aware of it, you don't react to it. You keep on concentrating on the Buddha's name. Khi biết mình buồn ngủ như vậy, đừng có đấu nó làm gì, mình chú tâm nhiều hơn. Biết mình đang buồn ngủ thì mình chỉ chú tâm mình niệm Phật mạnh hơn một tí nữa, chú ý hơn một tí, chú ý hơn một tí nữa thôi. And when you do that, either you fall asleep naturally, tự động quý vị sẽ ngủ, or you break through, hoặc quý vị sẽ hết ngủ. Only two cases, có hai trường hợp thôi. Let it happen naturally, nó tự động nó xảy ra. You don't have to worry about it. Không cần phải lo. Does it make sense? Đồng ý hay không đồng ý? I'd rather you don't fight. Thầy không thích cái vị đấu. You try your best. Cố gắng hết sức của mình thôi. If you fall asleep, you try. Next time, try a little bit harder. Next time, try a little bit harder. And someday you break through. Tự động mình sẽ phá được. It takes time, that's all. It's called karmic retribution. Đó là nghiệp báo của mình. Why do you keep on fighting? Đấu nó làm cái gì? I don't like it. Why do you keep on torturing yourself? Tự tra khảo mình làm cái gì? It doesn't make sense. Okay? So try harder. You realize it's a karmic obstruction, and so you accept it and you fight. And you fight by reciting harder, stronger. Okay? Focusing more. Motivate yourself. Challenge yourself. Can I overcome this karmic obstruction or not? Cái đó cái vị cách hơn là mình tự thách thức mình có đủ cái nghị lực để mình vật cái nghiệp báo này không? Sợ gì? What are you afraid of? There's no need to fight. I will not let you dictate my life, run my life. You can try, but I will not let you. Okay? And initially you fall asleep, but that's natural. Đầu tiên sẽ ngủ. Okay? And with that kind of mindset, eventually you overcome it. Tự động nó sẽ từ nó hết.
từ từ nó sẽ hết cái buồn ngủ. When you build enough blessings, it will go away. Cái vì đủ cái phước tự động nó đi. Okay, no need to overreact, không cần phải làm gì hết. Alright? Any other questions? Yes, ma'am. Cái trường hợp của con nhưng mà con ngồi một lúc á, thì con để ý thấy cái lưng con cứ cong xuống. Nhưng mà con vẫn buồn ngủ. He says her back bends, she bows over when she recites Buddha's name. Not only reciting Buddha's name, while walking as well. Không phải ngồi mà cong lưng mà lúc đi nhiễu cũng cong lưng luôn nữa. It's because tại vì cái khí nó chưa đầy. Your chi is not full yet. That's why you still like this. When your chi is full, naturally you will be erect. Khi mà khí cái vị nó đầy á, trong bụng nó đầy, tự động người nó thẳng lên. You have to worry about it. Không cần phải lo. Nếu mà chú ý thì giữ cái thẳng thôi. If you pay attention, you notice you're slouching, then straighten yourself up. That's all. Rồi tu trên độ cao sẽ hiểu tại sao. When you get a little bit higher, you understand why. There's a reason for it. But you discover for yourself. Từ từ cái vị tu trên trình độ có công phu sẽ hiểu tại sao. Okay? You discover it yourself. That, and then you have some wisdom. Lúc cái vị hiểu được cái đó, cái vị có huệ rồi đó. Okay? In other words, you still don't understand, no wisdom. Nói cách khác, cái vị vẫn chưa hiểu, tu đi. Chưa có trí huệ đâu. You don't have wisdom yet. This is what you do. We insult people instead of answering the questions. Yes. Anything else? What time is it? Another half hour to go. If no question, we can shorten the thing here. Oh, I was talking to our Korean guests, and last night we talked about the medicine master Dharma, because it's part of the Pure Land Dharma door. Tối hôm qua mình nói về cái pháp dược sư đó, tại vì mấy vị sư Đà Hàn này, sư Ni Đà Hàn này. So today I brought the Venerable Amita Sunim from Hyun. Sunim and Jawu Sunim, and to do this during a lunch offering, do the long life, lengthening life transference. I explained them that beautiful Dharma. Giảng cho họ thấy giảng nghĩa cho họ cái pháp nó hay. It's very very cool. It's cool. You first recite the mantra, bắt đầu tụng thần chú, and then you feed them, tụng cái chú dược sư, xong rồi cho tụi nó ăn, and then you the chant the praises, rồi xong rồi tụng cái tán cái. There's a reason for that. It's because the nature of process, as I explained to all of you last night, is that we meddling. Cái pháp là cái pháp mình đi can thiệp cái chuyện giang hồ người ta. Okay, meaning that there's some these people who request help. They have some karmic obstruction, and we come in and we help them. Thì giữa hai cái đối phương họ có cái nợ nần với nhau, mà mình đứng ở giữa đó, mình can thiệp vào. Okay, so because you meddle into people's affairs, there's a price to pay. Thành khi mình can thiệp như vậy đó, thì cái việc thì động chạm người ta phải bỗng nhiên có sự ân oán với giang hồ, mình phải trả cái nghiệp, mình tạo nghiệp mới. So you create new debts, more problems. It's now not between two people, but also now with three people involved. Thay vì giữa có hai người giải quyết với nhau, bây giờ chùa mình đứng tìm cái giải quyết, là bỗng nhiên ba cái người, nó tạo sự liên hệ giữa ba người. Okay?
And that is why that's why we try to remind people that do not meddle. Okay, thành chúng tôi chủ trương là không nên can thiệp chuyện giang hồ. Okay, we teach you, for example, the hands and eyes, and we tell you don't use it. Chúng tôi dạy cái thu nhãn nó đừng có dùng. Okay, just practice for yourself. Cứ tập thôi, chừng nào mà đủ hỏa hầu tôi mới dạy cách dùng. Okay, when you practice long enough and you have enough samadhi power, and we'll allow you to use it. Okay, then it's time to use it. And before that, it's not a good idea. Okay, trước khi mà đủ sức thì không nên dùng. Okay, you don't need to impress anyone. Không cần phải lè với ai hết đó. Okay, so the principle behind it is that you don't want to meddle into people's affairs. Mình không muốn can thiệp cái chuyện giang hồ. But this dharma here is a dharma of meddling, interfering with people's problems. Cái pháp dược sư, cái pháp mà chuyên môn đi can thiệp chuyện người ta. Okay? So here's what happens. Cái chuyện can thiệp xảy ra. Okay? The first thing you come into, two people are fighting. Hai người đang đấu với nhau. And you come in and say, hey, stop fighting. Mình nhảy vào nó đừng có đấu với nhau, đừng có đánh nhau nữa. Guess what happens first? Try to stop two dogs biting each other? Huh? You get in between? Guess what happens? Mình can thiệp tự động, cái phản ứng đầu tiên là nó cắn mình. Most of the time, they bite you. Yes? It hurts. Nó cắn từ đâu chứ? And why we do that? Đạo nó làm cái gì? Because that's our training. Đây là cách huấn luyện chúng tôi. Cắn đau có phiền não là không? You come in, they bite you, it hurts. Are you afflicted? So you accept to be bitten. Mình chấp nhận nó cắn mình. Chấp nhận gì đâu. You accept that you'll be hurt. That's part of our training. Cái chương trình huấn luyện của tôi như vậy đó. Yes. So the host has to be at least 4 space, right? No, you can do that. I mean, No. Anyone can do it. Okay. You understand? Cái chuyện nó thông thường hai con chó nó cắn nhau mình chạy vào giữa đương nhiên nó đớp mình ngay à. That's the way it is. So first thing is that do you get afflicted? Thứ nhất mình hỏi mình có bị phiền não hay không. Number two, can you recover from the bite? Will it kill you? Thứ nhì á, thứ nhất mình hỏi mình có phiền não không. Thứ nhì á, nó cắn mình có gỡ nổi là không. This is why we said if don't meddle until you're able to recover. Thành ra cái phương pháp là quý vị không nên can thiệp trừ phi quý vị có khả năng có thể hồi phục lại được. Does it make sense? Because you allow them to bite you and you cannot recover. How many bites can you have? 5 times, according to Master YongHua. Like the fighting cocks. Thì như thầy Hiền Trì đó có kinh nghiệm về đá gà đó, cô còn ngân biết không? Vua đá gà đó, thầy nói một con gà đá 5 lần thôi, nuôi nó đá được 5 lần thôi. Thì mình cũng vậy, mình làm cái này 5 lần là mình tiêu rồi. Okay, so you get 5 times here, and then you have to retire. Okay. So that's what happens. They will bite you, they will hurt you, they will harm you. Can you recover? This is the reality of our profession. Cái nghề người xuất gia nó khổ như vậy đó. Okay? And the Chinese are the worst because they have this thing here where they actually go in there as you or go to a Chinese temple and you don't do this. They say, you're not a real temple.
Rồi mấy cái người bên chùa Tàu đó mà ta có vào cái chùa mà không có cái pháp dược sư này, không coi là cái chùa này chùa thiệt nha. Chùa Tàu nào phải có cái pháp dược sư hết. Mà ông sư nào mà đứng đó mà làm pháp dược sư nó cắn chết luôn á. And all the Chinese monks and nuns who do it here, they get bitten. And most of them cannot recover. Cắn gỡ không nổi. Okay? So this is why this Dharma here is, I don't explain it because the Chinese forgot about it already. Cái pháp này người Tàu, mà bây giờ người Tàu không hiểu nữa. Thành thầy nói, that's why I explain it so that people understand what it's about. Thầy giảng cho biết, because it's very effective Dharma, cái pháp nó rất là hay. Okay? If you're able to recover, nếu quý vị có đủ khả năng, because khả năng mà gỡ được, because you're gonna be bitten. No two ways about it. Tự động sẽ bị cắn. Okay? This is why we train in Chan. We train reciting Buddha's name so that we can recover quicker. Thành bởi vậy chúng ta phải cần thiền, cần niệm Phật, cần tụng chú để mình hồi phục lẹ hơn. Or better yet, hoặc tốt hơn nữa, they bite or they can't hurt you. The teeth break. Hoặc là nó cắn, rồi răng nó gãy. And that's what happens to Master YongHua. He goes and stands up there. Như Ngài Tây Hóa, Ngài làm cái pháp dược sư đứng. Ngâm bố bố chế phá đi, bì xa sư. Chiều lưu bì lưu đi. Ngài này cơ. Ông Ngài Thoa đứng đó, lên tùng kinh này là con quỷ nó tới nó táp ngay lập tức. Chị thấy nào, găng nó rảy hết. The teeth break. And that's why they say, oh, oops. Nó mới nể. They become respectful. They have two ways. If you Master YongHua, the teeth break. Đến trình độ Ngài Tiến Hóa thì cắn răng nó gãy. Trình độ mình our level, cắn I'm not afflicted. Mình nó cắn nó đau quá nhưng mình giả đồ mà không đau. Đó phương pháp tên gì? You have two ways to deal with that. You got that? It's kind of cool. You said, Nam mô Bồ Chế Phá Đi. Can you imagine? They all surround you and bite you. Nó cắn loạn sang ngầu. Yes. Nó đi người ta đòi tiền lại sao? Cái bà chưa bao giờ làm hết, không hiểu cái tâm trạng cái người khổ vậy. Người xuất gia khổ lắm, không làm á nó đòi tiền lại, mà làm nó cắn, sao bây giờ? Nó còn đòi tiền lại, còn đi nó xấu rồi nè. Cái ông dở dễ sợ. She said, what if you walk away, don't do? I said, you walk away, they will ask for a refund. And then they will tell their friends, hey, don't go to the temple. The monk is no good. Yes. And then a girl outside talking on the phone, she wanted to open the door and she tried all the door and it didn't work. I saw that, so I was nosy. I walked outside and I opened the door for her to walk in. And she was on her phone. She just walked in and completely ignored me. So, and then I got afflicted. I was like, she doesn't even care. Even though it sounded like she wanted to go inside, she couldn't. So I helped her open the door and she could enter. But she didn't seem to care. She was keeping on her phone. She didn't even say thank you. Completely ignored me. And then I was thinking,
wanted to enter, you don't do anything that is, I don't think is wrong, and then if you do it, I don't know, it seems to be, I'm thinking maybe next time I know this girl, I don't open the door for her, but it still sounds wrong. My, do we have a lot of problems? Is it my problem or her problem? From a Buddhist perspective, I mean, where's the karma in this scenario? Like, I guess that's the way. I don't do something I'm still being paid for. Yeah. I'm afraid I can't help you. I don't have that wisdom. So the objective is not to fight. Okay? Cái pháp này không phải để đấu người ta. Master YongHua doesn't stand there to fight them. Ngài Tiến Hóa đứng đó không phải để đánh người ta. He basically says, you know, basically the nature of the process is that you ask for mediation so that you settle the debts with blessings. Cái pháp này là cái pháp mà mình giải quyết cái nợ bằng cách trả cái nợ cho người ta. We pay off the debts with blessings. Instead, for example, someone has cancer, người ta bị ung thư, okay? So this person is supposed to die. Okay, then the nature of the Dharma is that you generate blessings to pay the ghosts, so that they take the blessings instead of killing that person, because they cannot kill you. That's why it works. Does it make sense? Instead of killing that person, which give them only satisfaction of killing someone, they can get more blessings than otherwise. Okay? So we settle the debts. We don't fight them. Contrary to popular beliefs, we don't fight them. Không có đấu. Any questions? Yes. Yes, of course you meddling. Yes. But what happens is usually once you meddle, and then they realize that they cannot attack you anymore. They have to take care of us first. When does Medicine Master Buddha come in this place? Is after. That's the process we do. We go through that process of settling it. Settling it by preferably with swapping blessings with suffering. Cái phương pháp dược sư là mình thường á, đại đa số là giải quyết cái nợ nần bằng cách là mình đổi cái khổ, cái bệnh hoạn với cái phước. Okay. Just like you drive a car and you hit someone and kill someone. Okay, the insurance company pays for that loss, that kind of thing. Any questions? So that's why once you have that credibility like Master YongHua, như Ngài Tiến Hóa, trình độ Ngài Tiến Hóa đó, Ngài đã làm nhiều quá rồi, thành ra có cái uy tín rồi. So let's say he dealt with the first time he dealt with, let's say, a cancer demon. They fought him and they realized they could not win. Như lần đầu thì can thiệp cái con ma bệnh ung thư, nó biết nó khám phá, nó cắn Ngài không được, nó đánh Ngài không được, đánh Ngài thua. Okay? Thành ra and then they decided that, you know, I can't fight, you know, so might as well take the blessings. Thay vì đấu ông sư này á, với ông sư này á, nhận cái phước ông nó lợi hơn nhiều. Okay? So next time around, they stop biting you. And they settle a little bit quicker.
Rồi lần sau ta có uy tín rồi, ta tin tưởng, nó thì nó giải quyết nó lẹ hơn tí, dễ hơn tí. Okay. But sometimes, đôi khi they not willing to settle, họ không chịu giải quyết. Okay. Then it's more complicated, nó phức tạp hơn nhiều. Okay. So that's when sometimes it doesn't work. Nhiều khi nó cần nhiều hơn nữa mới giải quyết. Cái pháp nó chưa đủ để giải quyết. It's not enough to settle that problem yet. Okay, it's no cure-all, không có gì hết. But all we can do is try, and quite often it works. Mình chỉ cố gắng hết sức thôi. Nhiều khi rất nhiều trường hợp nó có hiệu quả. Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, sir. Trong trường hợp mình người tại gia mình từ tu về pháp đầu nhà thì có phải là mình đang trả nợ cái chủ nợ lên. Yeah. If you are a lay person and you practice the medicine master Buddha Dharma, then you actually are paying off your karmic debts. Yes. What about if you cannot settle the debt? Well, you're limited by your ability. So do the monks. The monks and the nuns who do that, they're also limited by their own abilities to settle the debts. Master YongHua at times failed as well. He couldn't fix the problem. Just the way it is. We all have limitations. Người nào cũng có cái hạn chế. Mình chịu thôi. Okay. Even Buddha sometimes they say, I can't help you. Nhiều khi Đức Phật giúp cũng không được nữa. Or chose not to help you. Nhiều khi không muốn giúp. Okay. But the concept here is that there's a karmic debt. Cái quan niệm này là có cái nợ, có cái chủ nợ. And the mindset is to pay up the debts, not to run, not to fight. Cái quan niệm này là mình biết có mình nợ người ta thì mình trả cái nợ đó. Okay, chứ không phải mình chạy. You skip town, they still pursue you next lifetime. Trả nợ đi, kiếp sau nó tới nó đòi tiếp. Okay, so this is why to me it's very clever, because at least you see the chance to you identify your creditors and you do something about it. The Dharma allows you to do something about it because the debt has to be settled. Nợ thì phải trả. Yes. In some cases, in Korea, I read stories. People shake their head and then they suddenly cure from a disease that's not curable. Okay. Quite often, not only in Korea, in China as well. Nhiều khi bên Trung Hoa, người Á Châu mình, Đại Hàn, riêng Đại Hàn không, người ta xuất gia, ta cạo đầu một cái, người ta bệnh, lành bệnh. It's happened. I heard quite a lot of stories like that. Thầy nghe nhiều chuyện như vậy lắm. It's true. Thành thực, these are real people. Họ thực sự là họ có nhiều người thầy, nhiều người như vậy. Okay, and many people are like that. Okay, so why is that? Tại sao như vậy? I don't know. I wasn't there. You know why? They shave their head and they heal of the incurable diseases. Có những người, có một số người ta cạo đầu, ta xuất gia một cái, ta mấy bệnh nan y nó lành bệnh. Okay. Yes. Didn't you say that long time ago the garment of the nuns or the monks, they are sure they protect you from many things. So when you become a nun or a monk, then you get that protection and all the things that's with you is being blocked. Probably, but when I was very severely depressed,
and I left the home life. My master didn't protect me at all. Actually, kicked me out as well. So it doesn't quite always work. Many reasons, có nhiều cái lý do khác nhau. It's not always the case. Không phải lúc nào cũng xảy ra như vậy đâu. One explanation is this. Một cái lý do mà giản dị nhất á, okay? This is what happens. After people shave their heads, khi người ta cạo đầu rồi đó, they lead a pure life. Họ sống cuộc đời thanh tịnh hơn. They stop creating bad karmas. Họ ngừng tạo mấy cái ác nghiệp. Okay, and that's the change factor that enable them to recover and improve their health. Đó là cái lý do chính mà để cho họ hồi phục được mấy cái bệnh nan y đó. Okay, they practice repentance. Họ sám hối. They taught to repent. Họ được dạy cái phương pháp sám hối. They have protection from the master of the temple. Họ được cái sự bảo vệ cho cái ông sư đó. Okay. I know my master provides protection, but he also failed to provide protection as well. So it's not always the case. Ngài Tiến Hóa đã bảo vệ đệ tử Ngài, có một cái trường hợp thầy biết Ngài bảo vệ không nổi, nó vẫn giết như thường. Okay. They still killed his disciple. Even though he said, I need my disciple, he said, no. So it's quite possible, okay. But our temple, I don't think it works. Cái chùa mình không có chuyện nó được đâu. I doubt very much that it works our temple. So you have incurable diseases, good luck. Anyone else? Okay. We have a few more minutes. Would you like to say anything at all, Master? Later? Privately? Privately? Not today. Okay, later. Not today. Okay. Master will speak down for us in the future. Ông thầy nào trong tương lai sẽ phát cho mình nghe. Okay. Anyone else who wants to say? Yes, ma'am. Yesterday, Jenny stopped by and gave us some fruits. And right before she left, she parked the car and she asked me, in the sutra, if you give someone alcohol, do you have no arms and legs for 500 years? She asked if it was true. What kind of alcohol is that? I think my answer will depend. If it's a Budweiser, I think it's pretty light. If a heavy ale, much more serious. Yeah. And then Sean asked me if you have a friend and you don't know what to get them, but you know that they like to drink. Is there retribution to that? Yes. Very severe retribution to give people alcohol. Cho người ta đồ rượu đó, chị không nên cho. Don't do that. Do not offer alcohol to people. Budweiser is okay. I hope that some company will consider a sponsorship, you know. I can see YouTube with a banner, Budweiser, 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 Budweiser. Or Chevy, Chevy, Chevy. Yes? Yeah. On
if I were vegetarian and I pick somebody out to eat meat or I bought them some meat, I am paying for the karma of that meat, right? Unfortunately, I don't know. Probably. Yeah. Just like you're helping someone kill, then you are just as guilty. And I also heard something about alcohol. I heard that alcohol is a different precept than the other, like killing and stealing. It's not like an absolute one. It has to do with what happened with the person after they take the alcohol. That's where the karma comes in, and how bad your karma that would be. Yeah, it's very complicated. But all I know about alcohol is that it makes you depressed in the future. You give people a lot of alcohol, Hashan, you're preparing for yourself to have depression. Oh yeah. Oh yeah. Cái gì mà cho tao rượu nhiều đó, trong tương lai dễ bệnh chán đời lắm. Because alcohol is a depressant. Okay? You have to be careful about what you give people. Cho người ta đồ cẩn thận. You give people a lot of chocolate, in the future, you'll be obese. Cho người ta ăn mía nhiều quá, trông nó mập lắm. All right, yes. Some people use alcohol as medicine. They soak medicine into alcohol. Oh yeah, they soak those snakes into alcohol. So you cure them, okay? And then in the future, you become a doctor who's depressed. Anyone else? Okay. Time is up, so we stop here tonight. Hết thì giờ ngừng lại đây. Thank you, everyone. Good night.